cái chết của con là thời kỳ quốc gia lên quyết tâm của các hoàng tử người phía nam của ông Ninh Ai Cập kẻ thù thiết yếu thể họ đã mắc đã cho khoảnh khắc này không chỉ có ý nghĩa cai trị hiếu muốn thôn tỉnh đang lên một pha đâu từng nghĩ đến đó là xây dựng các bạn là chiến đấu đã nhận ra rằng một cơ sở miền đông sẽ phải tốn rất chiến dịch đó là điều cầu để tăng quân đã mở lớn người bị gọi